Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn và anh chị em. Hôm nay mình chia sẻ món khoai tây chiên vừa thơm ngon lại vừa lạ miệng giòn ngon. Trẻ em và người lớn ai ai cũng đều rất thích. Cũng như cách làm tinh bột khoai tây, một sự kết hợp giữa món ăn ngon và làm đẹp, giúp cho làn da mịn màng và tươi trẻ. Nếu cô chú, anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn thực hiện cách làm. Ở đây mình có 2 kg khoai tây. Như anh chị em mình cũng biết, trong khoai tây chứa rất nhiều vitamin C, giúp cho làn da của mình chậm tiến trình lão hóa và giữ mãi làn da được tươi trẻ. Cái phần khoai tây ở đây, hôm nay do mình kết hợp với món ăn nên mình sẽ bào cái phần vỏ này ra. Còn nếu như mình làm cái tinh bột khoai tây không á, thì mình khỏi cần bào vỏ cũng được. Nếu như cái khoai tây mà mình không bào vỏ thì mình sẽ rửa sạch cái phần vỏ thôi cũng được. Vì hôm nay là mình kết hợp món ăn với tinh bột khoai tây nên mình bào cái vỏ cho sạch luôn. 2 kg khoai tây tươi mà mình làm cái tinh bột khoai tây á, Việt Nguyễn chưa biết là mình thu về có được nhiều hay không nữa. Anh chị em mình cùng Việt Nguyễn thực hiện cách làm, lát nữa mình thu về ít hay nhiều để mình kiểm tra luôn nha. Giờ mình sẽ đi rửa sạch cái phần khoai tây này thêm 1-2 lần nước nữa. Để mình xay nhuyễn cho nhanh á, anh chị em mình sẽ cắt cái khoai tây này ra. Trước tiên mình sẽ cắt nó ra từng lát. Và bây giờ mình sẽ cắt ra từng cái khối nhỏ như vậy. Khi mình cho vô máy mình xay, nó sẽ nhanh hơn. Giờ mình sẽ cho nó vô cối xay sinh tố, mình sẽ xay nhuyễn nó ra. Cái khoai tây tươi mình cho vô cối xay sinh tố, mình xay nhanh lắm, nó không tới 1 phút nữa. Giờ mình cho thêm nước vô. 2 phần khoai tây thì mình dùng 1 phần nước lọc. Mình xay nó nhanh lắm, không tới 1 phút là cái khoai tây nó mịn tan luôn à. Khoai tây nó mịn rồi, mình lấy một cái miếng vải mùng nè, với một cái rây, mình cho vô. Giờ mình sẽ vắt cái phần nước khoai tây, nước và cái phần xác khoai tây, mình sẽ tách riêng nó ra. Anh chị em mình nhớ vắt mạnh tay nha, để cái phần nước nó rớt xuống nhiều á, thì cái tinh bột khoai tây nó sẽ nhiều hơn. Sau khi mình vắt hết nước rồi, cái phần xác khoai tây mình cho nó vô cái tô, lát mình làm cái món khoai tây chiên. Cái nước của khoai tây á, nó lắng cái tinh bột xuống nhanh lắm, không tới 10 phút là nó lắng nước trong vậy nè. Cái phần nước trong nó sậm màu như vậy là do cái mũ khoai tây á, nó làm bị đen. Cũng tương tự, mình sẽ xay cho hết cái phần khoai tây còn lại và mình sẽ vắt hết nước. Cái phần xác khoai tây này, lát nữa mình làm cái khoai tây chiên, mình ăn nó giòn ngon lắm luôn. 2 kg khoai tây, mình xay ra, mình vắt hết nước á. Giờ cái phần xác, nó còn có 2 phần tô thôi. Nước khoai tây trong nồi, mình chỉ cần để khoảng 10 phút thôi, là cái tinh bột khoai tây, nó sẽ lắng xuống hết ở bên dưới. Giờ mình sẽ nêm gia vị cho cái khoai tây này. Mình sẽ cho vô đây 1 muỗng cà phê đường, 1 tí xíu tiêu, cho vô thêm nửa muỗng cà phê muối cho nó đậm đà, 1 tí xíu bột nghệ để nó tạo cái màu cho nó đẹp. Và tiếp đến mình sẽ dùng thêm cái bột chiên giòn. Mình sẽ cho vô đây khoảng 1 muỗng canh bột chiên giòn. Thêm tí xíu hành lá cho nó thơm. Mấy hôm nay vừa nấu canh vừa xào làm quyết liệt luôn. Cái chậu hành ra không kịp để ăn luôn á. Làm lia lịa luôn. Giờ mình cắt nhuyễn cái phần hành lá ra. Hồi nãy Việt Nguyễn tính bỏ cái lá hương thảo vô, nhưng mà nhiều khi anh chị em mình không có cái lá hương thảo á, nên thôi cắt cái lá hành mình cho vô. Chứ cái món này mình cho cái lá hương thảo vô á, là nó thơm lắm luôn. Giờ mình trộn lên cho nó đều hết gia vị, rồi mình đi chiên. Cái món khoai tây chiên này á, ở bên ngoài cái vỏ của nó giòn rụm mà, còn bên trong á thì nó mềm mà nó dẻo nữa, mình ăn rất là ngon. Bữa nào có thời gian, anh cho mình làm cái món khoai tây chiên này cho các bé nó dùng,
Còn cái tinh bột khoai tây á thì mình để dành làm đẹp, rất là tiện dụng luôn. Cái phần nước khoai tây á mình để chừng 15 phút là nó trong cái phần nước ở trên. Mình đổ cái phần nước ở trên này đi. Cái phần nước bên trên nó bị đen như vậy á là do cái phần mủ khoai tây á, chứ nó không có bị gì hết. Giờ nó đọng lại ở bên dưới này á là cái tinh bột khoai tây. Mình chế nước ra rồi mình thay nước mới vô. Mình làm cái thao tác mà mình thay nước như vậy á 2 đến 3 lần để cái tinh bột á nó được trắng, nó sẽ không có bị đen. Giờ mình khuấy lên, mình cũng để khoảng chừng 10 phút là nó lắng xuống, rồi mình thay nước thêm một lần nữa là được. Giờ mình sẽ cho dầu vô chảo để mình chiên cái món khoai tây chiên giòn. Khoai tây mình muốn nó giòn lâu thì mình sẽ chiên dầu nhiều một chút. Cái tô khoai tây của mình á, nó giống như là cái khối bột vậy á. Giờ mình sẽ lấy cái muỗng, mình dít một muỗng, xong mình cho nó vô cái lòng bàn tay, mình bóp nhẹ nó như vậy để nó ra thành một cái khối dài. Anh chị mình thấy cái món này nó có giống cái bánh cay khoai mì không nè? Để Việt Nguyễn vo hết luôn, xong mình chiên luôn một lần luôn cho nó nhanh. Mình lấy đôi đũa mình kiểm tra coi dầu nóng chưa. Mình thấy đôi đũa nó sôi lên là dầu nó nóng rồi. Giờ mình cho khoai tây vô. Mình cứ cho từ từ vô thôi nha. Mình đừng có cho một lúc. Mình cho một lúc á, nó dễ bị kết dính. Mà một lát nữa nó kết dính rồi á thì mình tách ra nó rất là khó. Nên bây giờ mình cứ cho vô từ từ thôi. Và khi anh chị mình thấy dầu nóng như vậy rồi á thì mình hạ lửa xuống, mình để lửa trung bình thôi. Mình không nên để lửa lớn. Nếu mà mình chiên lửa lớn á thì nó chưa có kịp giòn á thì nó đã vàng rồi. Mình cứ để trên bếp mình chiên. Khi nào mình thấy cái khoai tây á nó nổi lên như vậy, lúc này mình có thể lấy đũa mình đảo cũng được, hoặc là mình trở mặt nó. Chứ cái miếng khoai tây mà nó chưa có nổi lên á, tức là nó cũng chưa được vàng, mà mình đảo liên tục á là nó dễ bị bể ra lắm. Mình cứ chiên lửa trung bình, mình chiên khoảng 10 phút Khoai tây mình chiên được 10 phút rồi. Giờ anh chị mình thấy nó cũng vàng hết rồi. Được Nguyễn vớt ra luôn. Tại vì mình cho vô trước và cho vô sau á. Mình thấy cái miếng nào nó vàng á thì mình vớt ra trước. Còn nó chưa được vàng á thì từ từ. Mình chờ khi nào mình thấy nó vàng hết rồi mình vớt ra. Khoai tây chiên giòn theo cách mới này, anh cho mình thấy nó có hấp dẫn không nè? Cho ra dĩa, giòn rụm luôn, lợp cợp, thấy thích ghê chưa? Để bây giờ Việt Nguyễn kiểm tra cái độ giòn, anh chị em mình nghe nha. Giòn rụm luôn á. Gõ vô nè, nó lột cột luôn. Miếng nào cũng vậy, miếng nào cũng giòn hết. Bên ngoài á thì nó giòn, bên trong á thì nó mềm và nó dẻo. Món khoai tây chiên này các bé là nó mê lắm. Quá chừng giòn luôn. Ở bên trong thì mềm và xốp, ăn rất là ngon. Lúc nào mà có thời gian, cô chú anh chị mình làm cái món khoai tây chiên này để gia đình cùng thưởng thức nha. Ngon lắm luôn. Giờ mình quay lại với cái tinh bột khoai tây. Mình ngâm tổng cộng 3 lần nước hả? Lúc này cái phần nước bên trên á, nó trong rồi. Nó trong như vậy á, thì cái tinh bột khoai tây nó sẽ trắng, nó sẽ không có bị đen. Tinh bột khoai tây nó chứa rất nhiều vitamin C, B1, B3, B6 và các khoáng chất như magie, kali, phosphor, cùng với một số khoáng chất chống oxy hóa rất là cao, mang lại rất nhiều lợi ích cho làn da. Cái tinh bột khoai tây này mình sẽ đem đi phơi khô và mình có thể bảo quản sử dụng được 6 tháng. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ lấy trước một ít để sử dụng. Cái số còn lại trong cái nồi á, mình sẽ đem đi phơi. Mình sử dụng khoảng 1 muỗng canh tinh bột khoai tây. Và tiếp theo mình sẽ cho vô đây 6 giọt tinh dầu ô liu. Nếu như mình có cái tinh dầu ô liu á, thì mình cho vô. Còn nếu như mình không có thì mình khỏi cho vô cũng được nha. Tiếp đến mình sẽ cho vô đây 1 muỗng canh sữa tươi không đường. Vì cái tinh bột khoai tây này nó còn ướt
nên mình sẽ sử dụng 1 muỗng canh sữa tươi. Nếu cái tinh bột nó khô á, thì mình cần phải múc 2 muỗng. Mình khuấy lên, mình thấy cái tinh bột khoai tây nó sền sệt như vậy là được. Giờ mình sẽ lấy cái tinh bột khoai tây, mình thoa lên tay. Và đây là một cái dưỡng chất để làm cái mặt nạ collagen tự nhiên, giúp cho làn da của mình được trở nên xinh đẹp và mịn màng. Khi mình sử dụng mặt nạ tinh bột khoai tây thường xuyên, nó sẽ giúp cho xóa mọi nếp nhăn cũng như là những cái vết đồi mồi. Nó cũng trị thâm quầng mắt rất là hiệu quả nha, cũng như là những cái vết bọng của khu vực mắt. Và mình sẽ để cái dưỡng chất tinh bột khoai tây khoảng 30 phút, sau đó mình sẽ đi rửa sạch lại với nước ấm. Khi mình sử dụng cái tinh bột khoai tây thường xuyên, khoảng chừng 3-4 hôm thôi là cái làn da của mình nó sẽ trắng sáng rất là rõ rệt nha. Mình thoa cái dưỡng chất khoảng 30 phút để nó đủ thời gian nó hấp thụ cái dinh dưỡng vào trong cái làn da của mình. Rồi mình sẽ đi rửa lại sạch với nước ấm. Việc mình rửa sạch với nước ấm nó sẽ giúp cho cái làn da của mình hấp thụ được tốt hơn. Cái tinh bột khoai tây mình thu về nó khoảng không tới 1 chén, thì nó khoảng 100 gram thôi. Giờ mình sẽ phơi khoảng 3 nắng thì cái tinh bột này nó sẽ khô. Cái tinh bột khoai tây nó mềm và nó mịn, nó không có cứng giống như là cái bột gạo hay là bột năng. Giờ mình sẽ múc ra cái dĩa, xong mình để mình phơi tiếp khoảng 3 nắng. Sau đó mình sẽ cho vào hũ, mình sẽ bảo quản nó, mình để dành mình dùng dần. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.